vuông cho vuông lần mặt cho mặt lần các thầy chú mũ nằm nhau đây cũng một phần bóng phổ bọc yên là cắt ta mới ô thật kẹt thì không ô thật chết lần khắp chỉ cho ô tổng ọc tiền mấy bảy măng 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 rồi rồi măng còn bộ là họ còn coi như Abrahamin tu jauh, tak ada pun kena tu bawa bawa hari. Berapa lama? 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 Berapa l